Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 218 đấu la đại lục, cuộc đối đầu giữa Đường Tam và Thất trưởng lão vẫn đang tiếp diễn. Mấy năm trước bại bởi Đường Tam, mặc dù chỉ dùng 4 thành công lực nhưng Thất trưởng lão vẫn không phục. Khi đó, Đường Tam bất quá mới chỉ là một gã hồn vương. Hiện tại, khi cả hai mới vừa phóng xuất hồn hoàn, một kích đầu giao thủ, thanh vũ khí trên tay Đường Tam đã đem lại cho ông cảm giác đau đớn vô cùng. Trong cơn đau cùng sự tức giận, Thất trưởng lão nhanh chóng xuất ra Hạo Thiên Truy uy vũ, đánh thẳng xuống đầu của Đường Tam. Đường Tam cũng không phóng thích võ hồn, đối mặt với một kích kia của Thất trưởng lão, hắn hơi lui về phía sau nửa bước, hai tay cầm Hải Thần Tam xoa kích, lấy cán kích hướng phía trước nghênh đón. Ngay lúc truy, kích chạm nhau, tiếng nổ lớn vang lên, khiến tất cả mọi người đều kinh hãi. Thời khắc này, mắt thấy Thất trưởng lão, cửu hoàn đóng lánh trên người. Phía đối diện Hạo Thiên Truy như Thái Sơn áp đỉnh nhằm đầu Đường Tam, vậy mà tiểu tử kia còn chưa có phóng thích võ hồn mà đập tới. Đường Khiếu không khỏi hoảng sợ, nhưng lúc này có muốn cứu cũng đã muộn rồi, hắn thống khổ nhắm hai mắt lại. Đối mặt với công kích như vậy của cường giả phong hào đấu la, lại còn chưa có phóng thích võ hồn, Đường Khiếu quả thật không dám nghĩ đến kết quả nào khác. Tiếng nổ đinh tai như góc vang vọng khắp dãy núi, tiếng kinh hô của Đường Khiếu cũng vang lên, nhất thời bị cảnh tượng trước mắt làm cho sợ ngây cả người. Đường Tam vẫn đứng đó, không có bị Hạo Thiên Truy đập nát như trong tưởng tượng của mọi người, trái lại thân thể Thất trưởng lão bị bắn ra xa. Đến khi được đứng trên mặt đất, vẫn liên tiếp lui về phía sau vài bước mới miễn cưỡng đứng vững được thân hình. Song trưởng của ông rõ ràng vẫn còn run rẩy. Ai có thể nghĩ đến sẽ là như thế này? Đường Tam đứng ngạo nghễ ở trên ngọn núi, cầm trong tay Hải Thần Tam xoa kích, đầy vẻ coi thường thiên hạ. Sau khi đạt được hồn hoàn, hồn cốt của hai đại hồn thú Thái Thản Cự Viên cùng với Thiên Thanh Ngưu Mãng, bất luận là lực lượng hay là thuộc tính thân thể của hắn đều tăng lên tới trình độ cực kỳ kinh khủng. Cho nên, dù không dùng hồn kỹ, Thất trưởng lão cũng không thể nào làm tổn thương đến hắn được. Đường Tam lúc này thản nhiên mở miệng, hiện tại ta có đủ tư cách cùng các vị trưởng lão nói chuyện rồi chứ? Nhị trưởng lão lạnh lùng nói, Đường Tam, người trở về tông môn chính là để hướng tông môn khiêu khích sao? Tuy người có chút thực lực nhưng lại chẳng tôn trọng trưởng bối, hướng tông môn thị uy, đây là tội gì? Đường Tam lãnh đạm đáp, ta không kính trọng trưởng bối, cũng không có thị uy với các vị, ta chỉ muốn đòi lại một chút công đạo cho phụ thân, việc vừa rồi là do mấy vị động thủ trước, ta chỉ tự vệ mà thôi. Đến lúc này, Đường Khiếu cũng không có cách nào tiếp tục ngăn cản mấy vị trưởng lão, Đường Tam biểu hiện là quá kiêu ngạo. Lúc này, âm thanh va chạm lúc vừa rồi cùng với sự rung động của cả tông môn do Đường Tam gây ra đã kinh động đến cả tông môn. Đại lượng đệ tử Hạo Thiên Tông rất nhanh từ trong tông môn tuôn ra, đứng phía sau ở các trưởng lão, kinh ngạc nhìn hoành kích trên ngọn núi của Đường Tam. Thất trưởng lão lúc này đã ổn định lại, không nghỉ ngơi mà tiếp tục phóng công kích về phía Đường Tam. Bại dưới tay hắn trước mặt chúng đệ tử, ông chỉ có thể liều mạng mới lấy lại được thể diện. Thế nhưng khi đã xuất ra cả hai võ hồn chân thân, Đường Tam chỉ bằng vào một kỹ năng đến từ hồn cốt đã dễ dàng đánh bại ông một lần nữa. 3 lần đánh lui Thất trưởng lão còn không có vận dụng võ hồn. Lần này, Thất trưởng lão trừ bỏ phẫn nộ ở ngoài, trong lòng không khỏi dâng lên một trận sợ hãi. Thực lực này của Đường Tam hắn đã không thể giải thích tại sao mạnh như vậy. Đường Tam nhìn phía Đường Khiếu cùng nhị trưởng lão, thản nhiên nói, đánh bại Thất trưởng lão quả thật không thể đại biểu cái gì, cho nên ta hy vọng khiêu chiến toàn bộ 5 vị trưởng lão. Nếu như ta có thể đánh bại các ngươi, như vậy ta hẳn là đã có tư cách nói chuyện chứ. A Ngân và Tiểu Vũ nghe một lời này cũng bất ngờ không khỏi lo lắng cho hắn. Tuy nhiên, hồn sư giới luôn luôn lấy thực lực làm đầu, Đường Tam chính là muốn bằng vào thực lực của chính mình khuất phục tất cả tông môn đệ tử. Nhị trưởng lão chậm rãi đi ra, mặt khác 3 gã trưởng lão đi theo phía sau hắn, bọn họ mỗi một bước đi tới đều có vẻ đặc biệt nghiêm trọng, đồng thời những cái hồn hoàn trên người bọn họ nối tiếp được phóng xuất ra. Ngay lúc này, tâm tình của mấy vị trưởng lão cũng là hết sức phức tạp. Không chỉ là Đường Tam kích thích bọn họ phẫn nộ mà còn là giật mình, vô cùng giật mình. 5 năm qua, bọn họ mặc dù không biết Đường Tam xảy ra những chuyện gì, nhưng rõ ràng cảm giác được nhi tử của Đường Hạo lúc này đã hoàn toàn thoát thai hoán cốt so với 5 năm về trước. Đối mặt với áp lực của mấy vị trưởng lão đồng thời tiến lên, sắc mặt Đường Tam cũng đã trở nên ngưng trọng hẳn lên. Hạo Thiên Truy đã xuất hiện trên tay của hắn. Trên đỉnh Hạo Thiên Tông, hư ảnh cây truy khổng lồ dán trên đầu Đường Tam, khiến tất cả chúng đệ tử phải tiếc nuối cho hắn. Đường Tam dù mạnh mẽ, nhưng sao có thể đối đầu với 5 vị trưởng lão cơ chứ? Nhưng lúc này, thần quang chợt lóe lên, mỗi một cái hồn hoàn từ trên người hắn phóng thích ra đều khiến tất cả mọi người kinh hãi. Đến đây thì cũng hết tập 218 đấu la đại lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.